Hello, mình đã trở lại sau một kỳ thi gọi là khó khăn và gọi là vật vã nhất của cuộc đời mình, đó là Trung học phổ thông quốc gia 2025. Mà mình thi khối D01 nữa. Nhưng mà không sao, mình quay cái vlog này ngay đúng cái hôm mà công bố điểm á, là mình mới biết điểm của mình rồi sáng nay á. Nhưng mà mình vẫn còn khá là tươi tỉnh, vẫn còn khá là chill, dù điểm của mình không cao lắm. Thôi, nói chung là cái gì qua thì nó cũng đã qua rồi, nên là mình sẽ để cho cái gì tới thì nó tới thôi, chứ nếu bây giờ mà mình buồn thì cái điểm của mình nó cũng đã như vậy rồi. Cho nên nói chung là bây giờ mình sẽ làm bánh. Tại cái lúc mà thi á, từ cái lúc ôn thi cho tới lúc thi luôn là trong đầu mình chỉ có trời ơi, lẹ đi, thi lẹ đi, mệt quá, lẹ đi cho tôi làm bánh đi, tôi muốn làm bánh lắm rồi. Rồi làm thôi, nói nhiều quá rồi. Như mọi người đã đọc ở ngoài tiêu đề thì hôm nay mình sẽ làm cheesecake chanh dây. Tại vì là hôm trước mình có xem cái video làm cheesecake của anh Nam có ích đó mà không cần dùng cream cheese, thì nó lại quá là hợp với cái kinh tế của mình luôn. Cho nên là mình phải bắt tay vào làm liền cho lắm. Còn chanh dây thì là do nhà mình còn dư cho nên là mình trộn vô luôn. Tại vì là cheesecake nên mình sẽ dùng thiệt nhiều phô mai luôn nha. Mình sẽ dùng 5 cục luôn, số lượng nhiều nhất trong lịch sử làm bánh của Sulile luôn. Ai mà quên để phô mai ở nhiệt độ phòng như mình thì lấy nĩa hình con thỏ tán ra cho dễ nha. Nó không khác gì nĩa bình thường hết trơn á, nhưng mà nó dễ thương. Rồi mình sẽ cho vô đây 6 muỗng đường. Đơn giản là tại vì mình thích số 6. Nhưng mà nó nhỏ là lát nữa mình còn phải bỏ thêm 3 muỗng nữa, tại vì mình sợ nó lạc. Mình khuyên bạn nào mà mới tập tành làm bánh á, thì nên mua một cái phới dẹt giống như này nha. Xài đã dữ lắm luôn mọi người. Kiểu là nó có thể vét sạch hết tất cả cái bột ở trong tô của mình luôn. Rồi mình sẽ cho vô đây 1 muỗng cà phê mật ong. Ê, bị ồn á ấy ơi. Đáng lý ra là bỏ đường với mật ong vô rồi trộn một lần luôn cho lẹ. Nhưng mà tôi không có thích như vậy, tôi trộn 2 lần vậy cho nó mất công. Tiếp theo tôi sẽ đập một con gà chưa thành hình vô đây. Xong rồi tôi lại trộn tiếp. Cái khúc này á, tôi thắc mắc là ủa mình có làm sai chỗ nào không mà sao nó cứ rời rạc, nó cứ sai kiểu gì á. Nhưng mà mình vẫn cố chấp trộn tiếp, hơi lỡ rồi đại đại. Thay vì dùng sữa kem béo thì mình sẽ trộn bơ đun chảy với lại sữa tươi để mình tạo ra cái hỗn hợp tương đương giống vậy nha. Rồi mình sẽ rây một ít bột mì đa dụng vô đây. Mình thấy cái bột của mình nó hơi lỏng cho nên là mình rây khá là nhiều bột mì vô. Kết quả là cái bánh của mình nó cứ ngắt. Tại vì là cheesecake chanh dây cho nên là phải có chanh dây chứ đúng không? Mình phân vân giữa chanh dây tươi với lại mứt chanh dây nên là mình quyết định dùng luôn cả hai. Nhưng mà mọi người dùng chanh dây tươi thôi cũng được. Tại vì mình thấy mứt chanh dây nó chỉ ngọt thôi chứ nó không có thơm bằng chanh dây tươi. Tức là nó không giúp ích được gì trong cái bánh này hết trơn. Quậy một hồi không biết sao mà bột nó đặc dữ luôn á. Nên là tôi cho thêm một ít sữa tươi cho nó loãng bớt. Nhưng mà tôi bị đổ lố tay. Ý là đã lố rồi mà nướng ra cái bánh vẫn không mềm. Không bị lố rồi chắc là cái bánh như cục gạch luôn á. Mà tôi cũng không chắc là do bột của tôi nó quá đặc hay là do nhiệt độ với thời gian nướng không chuẩn cho nên là bánh nó bị cứng. Để tôi nghiên cứu lại. Rồi bây giờ mình sẽ lọc qua một lần cho bánh nó mịn nha. Ai mà hơi thiếu siêng năng xíu thì mọi người khỏi lọc cũng được. Cái khúc tán phô mai mọi người tán kỹ để không bị vón cục là ok. Sau khi mình làm nóng lò trước 5 phút, bây giờ mình sẽ nướng bánh 180 độ cho 15 phút nha. Nướng xong mọi người thấy bánh nó phồng lên xong rồi nó vàng mặt như này là ok nha. Lát nữa nó nguội là cái mặt bánh sẽ tự xẹp xuống á. Cái bánh của mình nó không có cái lớp mềm ẩm ở giữa thì mình nghĩ một phần là do bột không nhiều, bánh nó không đủ dày cho nên là nó không có cái lớp ở giữa để mềm luôn. Kiểu là nó béo béo của phô mai, mình nghĩ là cho thêm chanh dây vô là một quyết định đúng đắn của mình. Tại vì nếu mà không có cái vị chua của chanh dây á thì chắc là nó sẽ hơi ngán á.